tại sao con người lại ngáp. Hãy đi tìm lời giải cùng Smart Bites nhé. Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao chúng ta lại ngáp? Ngáp không chỉ đơn giản là dấu hiệu buồn ngủ. Thực ra, khi cơ thể mệt mỏi hoặc thiếu oxy, não bộ sẽ phát tín hiệu khiến ta hít một hơi thật sâu qua miệng. Hành động này giúp đưa nhiều oxy vào máu và làm mát não, giúp bạn tỉnh táo hơn. Ngoài ra, ngáp còn có tính lây lan. Khi bạn thấy người khác ngáp, não sẽ vô thức bắt chước. Các nhà khoa học cho rằng hiện tượng này liên quan đến sự đồng cảm và kết nối xã hội. Vì thế, ngáp vừa là phản xạ sinh lý, vừa là cách cơ thể giúp chúng ta cân bằng. Nếu thấy hài lòng, hãy nhấn like và đăng ký kênh cho Smart Bites nhé.